Ngày biết bạn gái cũ của Chu Kỳ bị ung thư vốn là ngày chúng tôi lên kế hoạch để đi du lịch kỷ niệm 1 năm ngày cưới. Tôi đang sắp xếp hành lý, quay đầu hỏi ý kiến của Chu Kỳ, anh có muốn cầm cái cà vạt màu xanh đậm kia đi không? Mà anh đứng im tại chỗ nhìn chằm chằm vào màn hình di rộng, dường như đã đánh mất giác quan. Chu Kỳ, tôi lại gọi một câu anh mới như bừng tỉnh từ giấc mộng, ngẩng đầu nhìn tôi. Tô Dư, tôi ngẩn người chốc lát, có chuyện gì vậy? Tô Dư sắp chết. Nói xong câu đó anh không nhìn tôi thêm lần nào nữa, xoay người chạy ra cửa. Anh chạy rất nhanh, tưởng như nếu chậm 1 giây thôi thì sẽ không thể gặp người kia thêm lần nào nữa. Lúc tôi đi theo anh tới bệnh viện thì Chu Kỳ đã tìm được phòng bệnh của Tô Dư. Anh trầm mặt xem xong báo cáo chẩn đoán bệnh tình của ấy, một lúc sau mới hỏi, từ khi nào? Tô Dư nằm trên giường bệnh, cả người cuộn lại trong chăn, sắc mặt tái nhợt gần như trong suốt. Tháng trước em đi kiểm tra sức khỏe mới biết, bác sĩ nói phát hiện quá muộn không có khả năng chữa khỏi. Còn chưa dứt lời cô ấy đã nhìn thấy tôi đứng ở cửa, đột nhiên khóc thành tiếng. Xin lỗi chị Ôn Từ, không phải là em cố ý quấy rầy hôn nhân của anh chị, nhưng mà em sợ quá. Em mới 24 tuổi, em không muốn chết. Chu Kỳ quay người, theo ánh mắt của cô ấy nhìn thấy tôi, vẻ mặt bỗng chốc trở nên rất khó coi, ánh mắt cũng mang theo trách cứ, em tới đây làm gì? Thời điểm này nếu lại nhắc tới cuộc hẹn đi du lịch kỷ niệm 1 năm vì chưa kịp hưởng tuần trăng mật kia thì dường như quá không biết nặng nhẹ. Vì vậy tôi rũ mắt xuống, trấn an Tô Dư, chị đến xem có gì cần chị giúp một tay không? Không cần. Không đợi Tô Dư lên tiếng Chu Kỳ đã mở miệng nói trước, giọng điệu cực kỳ kiên quyết, em về nhà đi. Trước khi đi không biết ma xui quỷ khiến thế nào bỗng nhiên tôi quay đầu nhìn thoáng qua. Chu Kỳ đang ôm Tô Dư vào lòng, ôm rất chặt. Khuôn mặt của Tô Dư dựa vào vai anh, đôi mắt nhắm lại nhưng nước mắt giống như chảy bao nhiêu cũng không cạn. Em chỉ có mình anh. Cô ấy nghẹn ngào, giọng nói thì thào cố hết sức, Chu Kỳ, em không có gì cả, em chỉ có mình anh thôi. Nghe được lời này cái ôm của Chu Kỳ càng chặt hơn, giọng nói cay chát, anh biết. Dường như giữa hai người bọn họ từ đầu đến cuối đều tâm đầu ý hợp, chưa từng chia xa. Tôi ngạc nhiên nhìn cảnh này, cảm xúc giống như thủy triều bất tận ập tới nhưng cuối cùng lại chẳng thể làm gì. Trước mặt cái chết, người đang sống khỏe mạnh nếu có bất cứ cảm xúc gì đều là không hiểu chuyện. Tôi và Chu Kỳ là thanh mai trúc mã, vừa đến 16 đã yêu nhau. Nhưng sau đó nhà tôi xảy ra một vài biến cố, không còn cách nào khác tôi phải chọn ra nước ngoài du học. Bởi vì tôi cũng không biết mình sẽ đi bao lâu nên đành phải nói lời chia tay với Chu Kỳ. Anh rất tức giận, nói rằng do tôi không tin tưởng anh mới không chịu yêu xa. Nhưng vào ngày tôi đi anh vẫn đến sân bay tiễn tôi, hai mắt đỏ ửng nói, A Từ, anh sẽ chờ em trở về. Cho dù bao lâu anh đều sẽ chờ em. Cũng bởi vì những lời này, vào những ngày tháng gian nan nhất tôi cũng cắn răng chịu đựng cho qua, dùng 3 năm học xong chương trình học vốn phải 5 năm mới hoàn thành. Nhưng lúc tôi về nước bên cạnh Chu Kỳ đã có bạn gái mới. Một cô gái nhỏ gầy nhưng xinh đẹp tên là Tô Dư, là đàn em học cùng trường với anh. Nghe mọi người nói cô ấy theo đuổi Chu Kỳ rất lâu, suốt 2 năm quan tâm chăm sóc không đòi hỏi gì mới làm Chu Kỳ